password, please. Ow! We got no time for this, Hootie. Let us in. All right, jeez. You never want to have any fun. Ow! Hoot! Xin chào các bạn, thì hôm nay mình đã gỡ những con squid của mình ra để mình lúp. Thì những con squid này đã được mình burn in một thời gian, nhưng mà thật ra mình chỉ mới burn in được khoảng 2-3 ngày thôi thì mình đã thấy nó đã ok, đã sẵn sàng để lúp rồi. Thì thật ra có những con squid mình cần lúp thời gian dài hơn, có những con cần lúp tới khoảng thời gian khoảng 2 tháng, có những con mua về thì mình có thể lúp luôn mà không cần phải burn in. Đấy, thì đó là tùy thôi, không nhất thiết cái con nào cũng phải cần burn in. Thì con này theo như mình hỏi của mấy anh đã chơi rồi thì con này không cần burn in, nhưng mà mình kỹ một tí, mình burn in khoảng một thời gian thì mình burn in khoảng 2-3 ngày. Lúc đầu mình định burn in tới 1 tháng cơ, nhưng mà mình thấy là 2-3 ngày là ok rồi. Đấy, rồi mình bắt đầu lúp thôi. Thì đây là những dụng cụ mình cần để lúp. Thì mình cần một cái squid opener, nhưng mà vẫn là do tình hình dịch bệnh khó khăn, mình không thể mua được squid opener nên mình sẽ dùng đỡ cái cây nhọn nhọn như thế này. Đấy, chỉ cần nó nhỏ và hơi nhọn nhọn để mình có thể đút vừa cái phần này của squid này, đút vừa vào khử cái chân ra. Đấy, để ta có thể mở được squid mà không cần tới squid opener. Và một cây cọ để lúp. Dầu lúp thì mình sử dụng là Kritos 205G0 và mình trộn với 105 theo tỷ lệ 1:1 về khối lượng, nhưng mà không có cân tiểu liên nên mình đã trộn mà canh phiên canh bằng mắt thôi, nhưng mà nó không chính xác lắm nên được hiệu quả cũng không đảm bảo nhiều, mình chưa dám chắc. Đấy, và một cái nhíp để mà gấp cái phần stem này lúp cho dễ. Đây, bây giờ mình sẽ mở ra cho các bạn xem. Thật ra mở bằng cái này nó cũng khá là dễ, chỉ cần đưa vào khử cho nó nhấc lên một tí ở hai chân, rồi xong mình xay nó lại, rồi làm y chang lại bên mặt bên kia. Đấy, là mình đã mở ra được rồi. Đấy, thì đây là cái phần top housing của con Gateron Milky Black, các bạn có thể xem. Ê, rớt rồi. Đây, đây là cái phần bên trong. Còn đây là cái chân stem của nó để mình lấy nhíp. Đấy, đây các bạn có thể xem. Thì cái phần trụ này nó khá là ngắn. Đấy, mình thích xài cái phần nào stem có trụ dài hơn, nhưng mà thôi không sao, xài vẫn ok. Đó là sở thích của mình thôi. Còn đây là cái phần lò xo 60g. Đây. Còn đây là cái phần bottom housing này. Đây là cái rãnh để mình trượt xuống nè, cái này để cái lỗ này để giữ phần lò xo. Còn đây là lá đồng để mà bấm. Giờ ta lúp thôi, mình chỉ cần lấy ít thôi, lúp mỏng mỏng. Con này không cần phải lúp nhiều, mình thích lúp mỏng hơn để mình có thể bấm. Con này nó mượt mà hơn do là cái phần dầu này khá là đặc, mình pha hơi lỗi một tí nhưng mà chắc không sao đâu. Đấy, thì mình cần là mình lúp 2 cái rãnh ở đây, mình sát lại cho các bạn xem. Ok đấy. Đây, thì mình lúp ở 2 cái rãnh này. Đấy, bôi đều lên 2 rãnh này. Đấy. Và bao quanh cái phần housing, không, cái phần trụ để giữ lò xo này. Đấy. Và bên trong cái phần lò xo luôn. Không, mình xin lỗi, bên trong cái phần trụ luôn. Đấy. Và mình sẽ làm thêm cái phần lá đồng. Thì cái phần bôi trơn lá đồng này thì tùy gu mỗi người. Có nhiều anh em sẽ thích lúp phần lá đồng, có nhiều anh em sẽ không thích, thì tùy lựa chọn hết. Rồi, vậy là lúp xong phần bottom housing. Tiếp tục tới phần top housing thì cũng ta sẽ lúp ở hai bên đây.
hai bên đây. Và trên dưới cũng lúp luôn. Chỉ cần thoa một lớp mỏng lên thôi, không cần phải dày đâu. Nếu mà dày quá thì nó sẽ có hiện tượng là nó tiếng của switch phát ra nó sẽ hơi bị ướt, giống như là bạn bỏ nước vô vậy đó. Nó kêu nổ bong bóng, kêu ập ẹp cái gì, nó kêu ẹp của chân stem. Nếu mà anh em lúc nhiều quá thì khi mà đi lên đi xuống á, nó sẽ bị những cái lớp dầu dư ở đây, nó tạo ra cái tiếng ẹp, nó kiểu tiếng nó hơi ướt á, nghe cũng khó chịu lắm, nên là hạn chế bôi nhiều. Mình sẽ lúp tới phần lò xo. Đấy, thì thông thường là lò xo sẽ lúp bằng 105, nhưng mà hôm nay mình sẽ lúp thử nó bằng 205 và 105 trộn lại với nhau xem nó ok không. Thì mình lúp ở hai đầu của lò xo, sau đó là lúp bên trong. Đấy. Hai đầu lò xo và bên trong của lò xo. Đấy, tí nữa gớt. Sau đó là bôi xung quanh của lò xo. Rồi, giờ là cắm vô. Đấy. Ta để đây. Rồi sau đó ta sẽ lúp tiếp tới cái phần stem. Để mình cầm lại. Nó có cái đồ để cầm stem riêng cơ, nhưng mà mình chưa mua được. Đấy. Nếu mà lúp bằng nó sẽ dễ hơn. Thì cái phần stem anh em sẽ lúp luôn 4 mặt. Đấy. Do là đây là con linear nên là mình vẫn có thể lúp luôn cái phần chân này. Đấy. Còn nếu mà phần tắt tay anh em muốn giữ cái cảm giác tắt tay nó rõ ràng hơn thì em có thể không cần lúp cái chân này. Đấy. Em bôi luôn cái phần trụ của stem luôn cho nó đi lên đi xuống mượt mà nhé. Rồi vậy là xong. Giờ ta lắp nó lại ha. Vậy là chúng ta đã lúp được xong một con switch rồi nè. Đấy. Thì mình sẽ gắn một cái keycap vào đây cho bạn thử nhé. Magic Staff, come to me! Thì đây. Đấy. Và mình có một con để so sánh ở đây. Để mình lấy con bàn phím ra nhé. Rồi. Mình gắn nhầm rồi.
con màu xám là lúp rồi, còn con màu này là chưa lúp, các bạn nghe thử tiếng nhé. Rồi, như các bạn có thể nghe thì con đã lúp rồi, tiếng nó sẽ gọn gàng hơn và nó sẽ chậm hơn, chậm xuống một tí, và cái cảm giác bấm nó còn mượt hơn lúc chưa lúp nữa. Tiếng con này nó sẽ hơi lọc sọc, còn con này tiếng nó gọn gàng hơn, nó trong chẻo hơn. Rồi, giờ thì mình sẽ lúp tiếp tất cả con switch còn lại và mình sẽ quay timelapse cho các bạn xem nhé.
Hey, thưa các bạn, thì mình đã lúp xong toàn bộ switch cho con này rồi, mình đã gắn lên luôn rồi. Thì do là đang lúp giữa chừng mình lo mãi lúp không để ý, thành ra là máy hết pin không hay. Đấy, chỉ là nên thành ra quay được mỗi khúc đầu thôi. Đấy, thì đây mình đã lúp xong, mình gắn lên và mình sẽ gõ thử vài cái cho các bạn nghe, và mình sẽ gửi tới các bạn sau một cái sau video mà mình sẽ làm một cái clip sau test khác cho các bạn nghe, tức là nguyên một cái clip toàn là sau test không á, không có phần gì hết ngoài sau test cho nó các bạn dễ coi. Đấy, nên mình bấm vài cái thôi nhé. Đấy, thì đó là tiếng của nó, mình cảm giác nó nghe nó hay hơn rất nhiều, và nó không còn cái tiếng lạo xạo khi nhựa ma sát với nhau nữa. Tiếng nó được gọn hơn, hay hơn, trong hơn. Không, mình không thấy nó để xem nói như nào nhỉ, nó trong hơn và nó tiếng nó trầm hơn một tí so với lúc mà chưa lúp. Đấy, mình khá là thích cái tiếng này. Đấy, nghe hay nha. Đấy. Rất cảm ơn mọi người đã theo dõi hết clip này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào những clip lần sau.